bạn đã quay trở lại với kênh Điện lạnh Tuấn Hùng. Nay mình đi kiểm tra sửa chữa cái điều hòa Samsung. Đây là dòng điều hòa âm trần ống gió, dòng inverter. Đây là dòng một cục nóng và 3 mặt lạnh. Thì hiện tượng của máy là có một mặt không lạnh và hai mặt thì lạnh bình thường. Và cái máy này là mới được bảo dưỡng, mình là nắm bắt được từng đấy. Và bây giờ mình sẽ tiến hành là tháo cái nắp bảo vệ. Ở trong này thì có hệ thống block và bo mạch và cái van ga và cáp từ. Thì mình đang thiên về cái vấn đề là cục nóng nó đang có vấn đề, và cái hiện tượng như thế thì mình sẽ tiến hành là kiểm tra các cái đường ống đẩy và cái đường ống đi về. Thì bây giờ mình sẽ loại trừ là cái nguyên nhân là hỏng hóc từ cái cục nóng mà ra. Cho nên là trước tiên là mình sẽ tiến hành là, đây là cái cáp từ. Cáp từ nó sẽ đi lên cái bo mạch trên. Và mình đang thiên về một số cái van ga, có 3 van ga, mỗi mặt lạnh sẽ có một cái van. Và mình đang nghĩ là một trong 3 cái van đấy nó không mở ra, là chính cái mặt mà không lạnh. Đây là hệ thống điều khiển tại chỗ. Và trước mắt là mình sẽ cho nó chạy. Đây, áp hơn 150, là áp này là áp bình thường. Và bây giờ mình sẽ cho cái mặt không lạnh đấy chạy trước để là loại trừ. Mình lấy cái mốc của cái mặt không lạnh này, mục đích là gì? Xem áp suất ga và dòng làm việc của lốc 4.8. Để đây là làm cái cơ sở so sánh với hai cái mặt đang lạnh, xem có gì thay đổi không. Vì cái dòng máy này là nó một số cái mắt mở ga nó cũng hay bị kẹt, kính kẹt, cho nên nó không mở ga đến cái dàn mà mình yêu cầu, là chính cái dàn nó không lạnh đấy, chính cái phòng nó không lạnh đấy. Thì bây giờ để là trước tình hình đấy thì mình sẽ ghi chép lại những các cái thông số áp suất ga và dòng chạy 4.6. Đây là dòng bình thường. Khi nó tăng tua lên là dòng nó sẽ cao hơn và áp suất ga nó sẽ tụt hơn. Cái đấy mình phải để ý. Mỗi lúc có sự tăng tua khác nhau và dòng nó thay đổi. Và mình loại trừ cái cáp từ. Cáp từ này là đo hỏng hóc cũng giống như bình thường, nó lên đây. Hỏng hóc nó cũng giống như các cái loại máy khác, cũng kiểu đo như nhau. Đấy. Và khi mình sẽ tiến hành, đây là áp tĩnh. Áp tĩnh, đây là mắt tham ga. Cái áp tĩnh nó sẽ quyết định sự làm việc của 3 mặt lạnh. Mình sẽ cho chạy tiếp một mặt khác và xem dòng làm việc và áp suất ga trình tự như ban đầu. Đấy, để là có sự so sánh, mục đích là thế. Và do cái máy này mới được bảo dưỡng cho nên là mình không thiên về ở trong nhà. Nhưng khi kiểm tra hết các cái thông số ở ngoài cục nóng rồi thì khi đấy mình mới triển khai vào trong nhà. 4 chấm mấy như thế này là bình thường. Đây là mặt thứ hai. Mặt thứ hai chạy dòng cũng không khác gì là mặt đầu. Đấy. Thì trên cái cục nóng này là những con cảm biến xem cái vị trí nó có đúng không. Nhưng mà cái này cũng không ảnh hưởng gì. Và khi mình cho chạy ra từng mạch, từng phòng thì mình phải kiểm soát cái nhiệt độ đường đi và đường về, mình cảm nhận theo kinh nghiệm xem có sự thay đổi gì không. Nhiều lúc là có đồng hồ rồi nhưng mình không loại trừ. Đấy là cái nhiệt độ cảm nhận. Tất nhiên đấy là quá trình làm nhiều thì sẽ hiểu. Và theo trình tự, nếu như ba cái mặt này chạy dòng không thay đổi, áp suất ga bằng nhau, thì khi đấy mình mới xem về cái cảm biến ở trong nhà, xem cái hệ thống cảm biến chuẩn chưa. Nhiều con chất tiếp xúc kém nó cũng báo kém, cho nên là không yêu cầu được cục nóng tăng tua hoặc là chạy hết công suất. Nếu như hệ thống cảm biến tốt thì ở trong nhà là nó hệ thống âm trần, nên là có cái đường gió, cái đường quạt, xem quạt có chạy có đúng tốc độ không, có bị hỏng quạt không. Và cái đường gió lọc là có một đường đi và đường về. Và mình sẽ tiến hành là kiểm tra trên trần.
và mình kết luận là con máy này đang bị bẩn lọc về, còn lọc đi thì sạch nhưng lọc về thì bẩn. Đấy là cái máy này, thì mình sẽ tiến hành vệ sinh. Và xin chào các bạn, hẹn gặp lại các bạn các video sau. Xin chào các bạn nha.